Sẽ ngủ ở đây. Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh của mình. Hiện tại mình đang ở trên mặt hồ Volta, hồ nhân tạo lớn nhất thế giới, có diện tích lên đến hơn 8.500 km². Và nó cũng là một kỳ quan đặc biệt của đất nước Ghana. Xung quanh hồ thì có rất nhiều làng chài và ngư dân ở đây thì sinh sống bằng nghề đánh bắt cá trên lòng hồ. Và hôm nay mình xin mời các bạn cùng mình trải nghiệm một buổi câu đêm với những người dân ở đây. Xin mời các bạn. Đây là điểm mà mọi người sẽ tập trung trước khi ra khơi, cũng như là sáng mai sau khi kết thúc buổi câu thì mọi người sẽ tập kết ở đây để bán cá. Đây là những công đoạn cuối cùng để chuẩn bị cho việc câu cá, và khi mà sâu mồi xong thì họ sẽ ra khơi. This one is good. Yeah. Yeah. I see. Ở đây họ sử dụng mồi câu bằng giun đất. Đây là những chiếc lưỡi câu đã được mắc mồi. Rất là nhiều lưỡi các bạn ạ. Và trên mỗi thuyền câu thì họ đã chuẩn bị rất là nhiều đá. Tác dụng của những viên đá này là để làm cho dây câu chìm xuống đáy, giống như là chì câu vậy. Vì tàu của mình to hơn nên là mình đã bảo mấy cái bạn này chuyển đá từ thuyền của họ sang bên này cho nó dễ đi, bởi vì tàu của mình chạy bằng máy, còn họ thì chỉ bơi bằng tay thôi các bạn. Abang, itu am honyo chepe gale ogu. Onyu ne gale nyo ka ba Gale ni. Gemi Ya gale le gala. Gemi. Trong lúc đợi mọi người thì mình tranh thủ tát nước các bạn ạ. Bây giờ là 9:30 tối các bạn ạ, và mình chuẩn bị xuất phát ra điểm câu. Trên cái đường ra điểm câu thì tàu của mình còn hỗ trợ kéo thêm một cái thuyền câu nữa. Việc di chuyển trên mặt hồ tối đen như này thì họ sẽ căn cứ vào những cái bóng đèn điện ở trong bờ để xác định hướng các bạn ạ. Và đi hai thuyền gần nhau như này mình cũng không dám ga mạnh.
ra đến điểm câu các bạn ạ. Nó to, ở đủ phù. Quê mà bơ. Nó bà hiểu bố. Wow. Cao lắm. Gió khá lớn và sóng cũng khá cao các bạn ạ. Nên là để giữ cho con thuyền nó trôi chậm để người thả lưỡi câu nó kịp nó rất là khó khăn. Các bạn nhìn như này thôi nhưng mà hai cái người chèo để điều hướng con tàu rất là vất vả, bởi vì là nếu mà gió lặng thì không sao, nhưng mà gió và sóng rất là to. Bây giờ là 12 rưỡi đêm các bạn ạ. Từ lúc xuất phát là 9 rưỡi thì sau khoảng 2 tiếng rưỡi mọi người đã thả xong 2 chậu dây câu và họ cố định nó bằng một viên đá to ở đầu dây, ở cuối đầu dây, và bên trên thì dùng một cái can nhựa to để đánh dấu vị trí, để sáng mai khi mà thu dây thì mình sẽ dễ biết được cái điểm cuối của dây câu. Bây giờ thì mình và mọi người sẽ đi vào bờ để tìm chỗ ngủ. Mình đã cho tàu cập vào đây các bạn ạ. Và tối nay thì mình và mọi người sẽ ngủ ở đây. Nabe kawan ni, sebab di dalam ngomong.
Chào buổi sáng các bạn. Bây giờ là 6 giờ sáng và tối qua thì mình có mang theo một cái tấm cách nhiệt này để nằm và một cái chăn. Nhưng mà đêm vẫn khá là lạnh bởi vì sương xuống rất là nhiều. Bata ko to kuma. Buổi sáng thì gió lặng hơn các bạn ạ, sóng nhẹ hơn. Đã có tình huống xảy ra các bạn ạ. Hơi bị bất ngờ. Đó là khi mà đi ra cái khu vực thả câu tối hôm qua thì hai anh bạn này đã không định vị được cái can nào là cái can mà để đánh dấu cái điểm cuối của sợi dây câu. Và bây giờ hai người đang tìm kiếm giữa mênh mông biển nước này, thì để xem hai anh bạn này sẽ tìm như thế nào. Sau mấy phút tìm kiếm ở trên mặt nước thì cái can nó nằm ở đây các bạn ạ. Đây chính là cái cách mà họ đánh dấu cái điểm cuối của sợi dây. Bây giờ thì sợi dây câu bắt đầu được kéo lên và những cái lưỡi mà không dính cá sẽ được xếp vào đây. Còn những lưỡi dính cá thì anh bạn kia sẽ gỡ cá và thả xuống lòng thuyền. Đây là con cá lớn. Anh ấy đang dùng một cái cây nhọn để đâm nó. Tiếc quá, cá nó bị trượt mất rồi các bạn ạ. Nó đã thoát được ra khỏi lưới câu rồi. Yeah, I see. Tiếc quá các bạn ạ. Cái việc mà thả dây câu và những cái lưỡi câu này xuống sát đáy hồ thì không tránh khỏi nhiều khi là nó bị mắc ở dưới đáy, và những người bạn này phải dùng một cái dụng cụ giống như là mỏ neo vậy các bạn, để cào và dùng cái sợi dây to hơn để kéo những cái chỗ bị vướng của cái sợi dây câu này lên từ đáy hồ, có thể là gốc cây hoặc là đá. Đây là những con cá đầu tiên được gỡ từ lưỡi câu, và sợi dây câu thì còn rất dài. Hy vọng là sẽ được một vài con cá to.
lần mà dây câu bị mắc đáy và sau đó bị giật đứt thì cái việc mà tìm lại cái đầu bị đứt đang nằm dưới đáy hồ cũng rất là khó khăn các bạn ạ, không dễ tí nào. Ngoài cách đánh bắt bằng cách câu thì ngư dân ở đây còn thả lưới, và có một cái hình thức bắt cá rất là đặc biệt như cái thuyền ở phía xa kia là họ sẽ dùng những cái ống tre đục lỗ và thả xuống đáy, tạo cái nơi trú ẩn cho những cái con cá ở dưới đáy, và sau một thời gian thì họ sẽ kéo lên và bắt những cái con cá đó. Và cái khoảng cách giữa các cái đầu ống, giữa các ống khi mà được buộc trên cùng một cái dây ấy, thì cũng đâu đấy tầm khoảng hơn 1 mét thôi các bạn, rất là dày. Cuối cùng thì cũng về đến điểm đầu của dây câu các bạn ạ. Bây giờ là khoảng 10 giờ sáng. Kết thúc buổi câu các bạn ạ. Bây giờ thì mình sẽ nổ máy và chạy về bờ. Giới thiệu với các bạn, đây là cái cá chê điện các bạn nhé. Ao chế bay nó đi Mặc dù là nó đã rất là yếu, con cá này đã rất là yếu, nhưng mà khi mà mình sờ như thế bởi trên da của nó thì mình vẫn cảm nhận được là cái cảm giác tê tê do cái luồng điện yếu nó phát ra các bạn ạ. Còn nếu mà khi mà nó đang khỏe mạnh mà mình sờ trực tiếp như thế này thì với cái nguồn điện lên tới 350V thì nó sẽ làm mình bị sốc điện ngay lập tức. Đây là cách trả giá những người bạn đánh cá đêm qua đây. Wango no here no you pay 100 ceding wango. Oh, lo la ja pe o. Lo ji kwaso no ba yo, ya so no tam gesi. Na na bi apa ma. Elu olu ibe nyima jena. Wa meje mo. Egbinya lo.
Jiang so sa ka wa so jiang so li. Thành quả của buổi câu tối qua và sáng nay đây các bạn. Hôm nay thì không có con cá nào to cả. Và chủ yếu là cá da trơn. Con này thì mình thấy nó là cá ngạnh sông. Con cá này là giống như cá bò vậy. Và một loại nữa cũng là cá da trơn, nhưng mà mình không biết tên. Thành quả đấy. Nói chung là không được rực rỡ lắm, nhưng mà nó cũng là một cái trải nghiệm rất là thú vị đối với mình. Có rất là nhiều bạn trẻ ra đây để hóng cá các bạn ạ. Vì cá hôm nay được ít nên là anh bạn này anh ấy nói là sẽ không đợi những người đến mua nữa mà anh sẽ đem về cho gia đình. Và anh ấy cũng cho mình mấy con cá. Đây mình khoe với các bạn. 5 con cá khá là to. Bây giờ thì kết thúc buổi câu và nhà của các anh này thì ở phía bên kia hồ. Và bây giờ thì mình cũng cần phải đi về. Và đến đây thì mình xin kết thúc video. Nếu các bạn thích trải nghiệm này thì cho mình một like, một đăng ký kênh. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại các bạn ở những hành trình tiếp theo. Tạm biệt.